Charlie Cụm Ly Online cùng với cô Phương Hằng livestream vào tối 31 tháng 5 đã phá kỷ lục những người xem. Vào 20 giờ tối ngày 31 tháng 5 thì hàng trăm nghìn người hào hứng đổ bộ xem livestream của CEO Nguyễn Phương Hằng. Và khác với những buổi livestream trước đó thì lần livestream lần này thì bà chủ của Đại Nam có vẻ chạy lòng hơn cả. Và đây cũng là lần đầu tiên CEO Nguyễn Phương Hằng bật khóc trên livestream. Khóc là hèn, van xin là nhục, nhưng đôi khi giọt nước mắt tràn ly, thưa quý vị. Và đồng thời cô cho biết mình cảm thấy bất lực và có thể sẽ rời Việt Nam sau khi hết dịch và đóng cửa Đại Nam cũng như các quỹ từ thiện để bắt đầu một cuộc sống mới, bởi vì bà chủ của Đại Nam cho rằng làm người tốt thật khó. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với đoạn video clip trên kênh YouTube Trường Đua Đại Nam, cảnh bà Phương Hằng bật khóc nức nở trên livestream của mình. Tôi nói thật, và có thể là tôi sẽ không sống ở Việt Nam nữa, bởi vì khi tôi đã quay trở về đây tôi sống bằng cả cái trái tim yêu thương của tôi thật sự. Nhưng mà bây giờ anh Dũng Lò Voi á, ảnh đang muốn cùng với tôi nửa ly này quý vị. Mình cùng cái khác được không anh Dũng? Em thích cùng cái khác, gọi là thích sung sướng. Cùng này được không? Cùng này đi. Không, cái này là nói thật. Vô hết đi tụi con. Bữa nay quý vị phải nghe em nói nha quý vị. Mà em có lỡ có sai á, mà em nói á, là em nói thật nha quý vị. Bởi vì khi em sai là em nói thật nhất, và em được quyền sai. Em được quyền sai, và lẽ ra em là một cái người là lẽ ra em phải được thương yêu rất là nhiều, và em hy sinh rất là nhiều. Nhưng mà em không ngờ là cái sự hy sinh của em bị giẫm đạp quá nhiều, cho nên em phải nói điều là rất là đau lòng. Không dễ gì em khóc đâu, nhưng mà đôi khi nước mắt nó cũng giúp cho em vơi được phần nào em vơi. Có khi quý vị gặp em năm nay rồi hết dịch rồi, vợ chồng em sẽ rời khỏi Việt Nam, không sống đây nữa, vì không thể chịu đựng được những cái điều tàn nhẫn của những con người mà giẫm đạp lên đạo đức, giẫm đạp lên tất cả. Thì tại sao em phải cống hiến? Đó là sự thật. Bởi vì sao em là một người phụ nữ, phụ nữ sinh ra là để được yêu thương, sinh ra là để được trân trọng. Em không có lỗi với ai hết. Tại sao giẫm đạp em? Tại sao chà đạp lên cái sự tử tế của em? Tại sao đối đãi với em như vậy? Có khi em sẽ rời khỏi Việt Nam và em sẽ đóng toàn bộ quỹ từ thiện lại. Em không có lỗi gì hết. Em sẽ rời đi trong danh dự. Đó là những gì em đã suy nghĩ một tuần lễ nay, kính thưa quý vị. Có khi mình làm tốt mới mình thành có tội. Quý vị này đang nhậu với em á thì quý vị uống cho hết nha. Bữa nay em được phép sai với quý vị một bữa, nhưng mà nếu như em mà có nói gì không đúng á thì quý vị cũng phải thương em nha quý vị. Bởi vì em được sống thật với chính mình. Em nói thật với quý vị á, là 3 ngày nay em suy nghĩ thật, em trần tình. Em nói thật với quý vị, nếu như mà cái cuộc đời này nó tốt đẹp á, em có thể hy sinh chết trong một nốt nhà, em không bao giờ hối hận. Nhưng đừng có giẫm đạp em quá đáng. Và em không có lỗi gì khi em rời đi. Em nói thật, em có đủ tư cách rời đi. Và vợ chồng em sẽ đóng cửa Đại Nam, giải tán toàn bộ hết và sẽ rời đi. Đó là điều mà cuối cùng em nghĩ đến, là em phải rời đi, là bởi vì em cảm thấy cuộc đời nó bất công quá. Làm người tử tế thật là khó đến mức mình không tưởng tượng được, là mình tử tế đến mức mình trở thành người có tội luôn là sao. Nó bất công đến cái mức mà bao nhiêu người có quyền giẫm đạp mình, còn mình không được nói gì hết, mình không có tư cách để nói gì hết. Thì tại sao em phải hy sinh, đi lụm từng đồng bạc, gom từng xu từng hào
của khách đến Đại Nam để rồi mà đóng góp vô cái quỹ từ thiện, mổ tim cho từng em một, cứu mấy em từ cái chết trở lại cái sống. Quý vị nào đã từng lâm vào hoàn cảnh của em đi, quý vị sẽ thấy cứu những cái đứa trẻ em mà cha mẹ nó nghèo, không có một suất ăn cơm, mà lòng em hạnh phúc biết chừng nào. Mà bây giờ em nhục chí, em không muốn làm gì nữa hết. Thì quý vị nghĩ có em có còn nhuệ khí nữa không? Em có còn một chút tư tưởng nào để cống hiến nữa không quý vị? Khóc là hèn, giáng sinh là nhục. Nhưng mà đôi khi giọt nước tràn ly, giọt nước tràn ly quý vị. Vì em nghĩ rằng là vợ chồng em, anh Dũng thì cả đời chỉ biết làm cống hiến hết. Rồi khi em về em sống em cũng cống hiến hết. 3 ngày nay em phải suy nghĩ, em còn 4 đứa con, em không thể mà em hy sinh tiếp tục để rồi con em nó khổ, mẹ nó khổ, rồi con em nó cũng khổ. Một cái doanh nghiệp lớn như thế này, 5-6 công ty quản lý, nuôi cả 1.000-2.000 nhân viên, gồng gánh hết trong ngoài, thế mà người ta vẫn dẫm đạp lên sự hy sinh của mình. Buồn không quý vị? Hôm nay em nhất định em phải khóc một bữa với quý vị. Bởi vì ai đã từng ở trong cuộc á sẽ hiểu được cái mất mát, cái đau thương. Có ai bù đắp được cho em một lời tử tế là em đã mừng lắm rồi. Em không đòi hỏi một điều kiện nào hết, em chỉ cần có một chút lương tâm thôi, cũng không có nữa. Vậy thì em làm để làm gì? Tại sao em phải làm? Tại sao vợ chồng em phải tiếp tục cống hiến để làm cái gì? Em phải suy nghĩ chứ quý vị. Có thể em sẽ rời đi, em không sống ở đây nữa. Em rời đi trong danh dự, em rời đi trong lòng tự trọng, trong sự kiêu hãnh của bản thân mình. Vì em không làm gì sai với lương tâm em. Em không làm gì sai, em không có làm cái điều gì tổn hại đến ai hết. Em chỉ thấy em bất công quá thì em buông em đi thôi. Làm người tử tế thật là khó. Từ lúc mà quý vị thấy em bước chân lên giao lưu đến bây giờ, chưa bao giờ mà em cảm thấy em ức lòng tới như vậy. Và thật sự ra thì những đứa con em nó bị tổn thương quá nhiều, bởi vì mẹ nó là một người tốt. Thì bây giờ đặt ngược lại quý vị á, quý vị là em á, quý vị có còn muốn làm nữa không? Hay là em đi, hay là em đi rồi sẽ hiểu được. Vậy là em là một đứa ngu ngốc nhất trên đời này. Cái sự hy sinh của em nó ngu ngốc đến mà để cho người ta chửi, người ta rủa, người ta dẫm đạp lên mình. Vậy thì tại sao em phải tiếp tục hy sinh? Em muốn gánh vác bớt cho cái xã hội này thì em trở thành người có tội. Thằng nào em ngu dốt đi, em ngu si đi, em hưởng thay mình. Em khôn ngoan làm chi, rồi em oan trái nhiều. Quý vị thử nghĩ xem, em có còn nhuệ khí để em hy sinh nữa không quý vị? Em đã nghĩ rồi, em nghĩ rồi em sẽ rời đi. Khi mà hết dịch rồi, có khi là em sẽ không sống ở Việt Nam nữa. Mẹ con em sẽ rời đi trong danh dự. Và có thể là em giải tán công ty. Đâu có lý do gì mà vợ chồng em sống. Anh Dũng tới 62 tuổi rồi, em 50 tuổi rồi. Anh Dũng làm cả một cuộc đời, rồi tới phiên em bước chân vô cũng chỉ là cống hiến thôi. Mà giờ này trở thành cay đắng đến như vậy. Thì nói thật với quý vị, vì em là một con người sống có cảm xúc thật, em có trái tim thật, em yêu đồng bào, yêu dân tộc, yêu nước thật. Nếu em muốn hưởng thụ em đã không trở về Việt Nam, em đã sống ở lưu phong ở nước ngoài rồi. Em trở về Việt Nam với tất cả những gì mà em dâng hiến được cho đời, làm đẹp cho đời. Thì không ngờ em lại trở thành một cái công cụ, và em đã trở thành một con người để cho người ta dẫm đạp em không thương tiếc. Nói thật với quý vị, hãy là em đi. Hãy thử là em đi. Từ cái nạn nhân này em trở thành một nạn nhân kia. Phải nói là
Em không hiểu tại sao cái cuộc đời này nó lại bất công đến như vậy. Phải nói là em hạnh phúc là khi mà cái thời gian gần đây rất là nhiều người thương em. Hiện là đang có 120.000 người theo xem trực tiếp trên đúng một kênh YouTube của Trường Đua Đại Nam. Thì quý vị đã thương mến em rất là nhiều. Em rất là phải nói là con người em có máu anh hùng. Một khi mà đã chơi là không bao giờ chạy, và đã hết lòng, hết dạ thì em môi thớt tim gan ra để em cống hiến, em không bao giờ buồn. Nhưng thật sự em rất buồn. Nói thật với quý vị, con người ta nó tới một cái ngưỡng, và khi nó đi quá giới hạn rồi thì đôi khi nó là như vậy. Em nói thật với quý vị, tại vì em không phải là loại ngu dốt, em tử tế chứ không phải em ngu dốt đó. Cho nên em nói thật với quý vị rằng là có khi sau một cái trận đại dịch như thế này ổn định rồi thì vợ chồng em có khi là rời đi, vì tụi em cũng quá mệt mỏi rồi. Cho cũng có tội, giúp cũng có tội, cũng bị học sách, cũng hỏi mày cho thiệt hay cho giả, tài sản có được thì nói đi lừa đảo. Buồn không quý vị? Kiểu gì cũng sống không nổi hết. Chỉ có đi làm từ thiện thôi mà cũng có tội nữa quý vị ơi. Uống miếng nữa đi tụi con. Bữa nay quý vị thấy em hèn quá hả quý vị? Quý vị thả tim cho em đi. Một chút em xỉn em hát cho quý vị nghe nha. Ai nói yêu em đêm nay, 120.000 người đang yêu em, phải quý vị? Ai nói yêu em đêm mai, không biết ai mai yêu em. Vô tụi con, mà đêm nay thì rõ ràng là quý vị đang theo em. Bao nhiêu người đang theo dõi rồi con? 126.000 người. Hả? Không biết con? Mẹ ơi, Tại sao? theo mọi người thì không nói về cái này á, thì có một đống cái kênh giả mạo kênh của Hữu luôn á. Rồi sao nữa? Mấy cái kênh nó chơi cờ vũ qua tự nhiên gáy kênh của một đứa con nít luôn. Cái đó không có sao ha. Bây giờ mẹ đang nói chuyện với mấy cô, mấy chú, mấy ông, mấy bác, mấy bà nè. Ok? Dạ. Rồi con cho mẹ được tâm sự với lại tất cả quý vị mọi người ha. Con đi chơi với bạn được không? Dạ bye. Ok bye. Hồi nãy giờ con có thấy mẹ khóc không? Dạ không. Con ngoài kia hả? Ok, con đi vô đi. Nè quý vị ơi, quý vị nào đang nhậu online với em, thật sự ra quý vị đang nhậu online với em phải không? Em có rất nhiều cảm xúc nha quý vị. Vô tụi con. Rồi mời tất cả quý vị là mời tụi con nha.